Hello mọi người, thành viên mới nha. Ây da, không chịu tắm. Con nào? Rồi có nhát đâu, nó chưa biết bay mà. Nó chưa biết bay. Nó có biết bay đâu, tháng nó biết bay chưa nữa. Ở đâu còn bông gòn mà. Đây là Bentley chim tâm huyết, không bán không gì hết, để nuôi. Đây là chim của hai con chim này là của hai ông anh. Mình đang tập cho nó tắm thao các bạn. Chú vô thao tắm đi con. Bé bơ. Bơ. Đi vô thao tắm ơi, ba tắm cho. Đi vô thao ba tắm cho. Đi đi. Đi lại thao đi. Quay lên thao đi. Đi đi, lên thao. Lên thao. Lên thao đi ba tắm cho. Quay lên. Quay lên thao đi ba tắm cho. Đi đi. Đi nhanh lên. Giỏi, giỏi bá thương, giỏi. Cái nữa, cái giò lên nữa. Chết luôn. Ây da, nặng quá. Mình nào đi ba tắm cho lẹ đi. Lẹ. Giỏi. Đây, đưa cái giò ba coi coi. Ừ, ba nâng xuống thao. Đưa cái giò vô. Trời ơi, giỏi, ba thương. Ấy rồi. Tắm cho nha, tắm cho bơ nha, ba ghẻ thôi không qua ruột. Nhà xuống ngó mà nhấu nhà xuống nhà xuống xuống đây, ba tắm cho lẹ. Thì lì là không cho đi uống phê à, xuống đây tắm này cho uống phê, xuống đây tắm này rồi cho vô uống phê. Giỏi. Xuống tắm đi rồi ba đi chở uống phê nè. Bước đi hội ba luôn rồi. Xuống tắm. Lẹ. Xuống. Nhảy xuống liền. Trời ơi. Dở. Nhảy xuống. Xuống tắm đi ba cho đi uống phê. Đi nè. Giỏi. Đi giỏi đi. Uống xuống tắm rồi hai chập hùm uống phê. Xuống. Chùm. Nhúng đít. Nhúng đít đi, nhúng. Nhúng đít đi rồi ba dẫn đi uống phê. Đi. Lẹ. Quá, trời ơi, hai cho con mình hiểu nhau quá mà. Đó, trời ơi, nhúng lẹ. Ừ, đó. Lẹ đi. Lẹ đi lên uống phê, nhúng lẹ. Nhúng đít đi, lẹ lên. Rồi đi uống phê, lẹ đi con. Nhúng đít nè. Để ba tắm cho. Nhúng đít. Đít thú cứt chết rồi, không nhúng. Ừ, giỏi quá. Đợi ba kỳ cho mày nữa hay gì? Nhúng đít. Trời ơi, lẹ đi. Vừa đi uống phê ông cố. Nhanh đi mà nắng lên nè. Tao đi bỏ à. Nó đợi mình tắm rửa cho nó không. Trời này nó làm biến. Đừng có giống ông Nguyên làm biến nha mày. Giống ông Nguyên mà làm biến quá nghe mày.
đấm rửa lông cho bóng coi, lẹ coi, nhúng coi, điếu phê lẹ nè. Đấm ơn đi, ba nghĩ kỳ cho mày rồi. Nhanh. Trời ơi, nó bắt kỳ cho nó mới chịu sao đó. Nhanh đi. Trời, ông cố này. Ước điều hộ bá trơn rồi, tắm lẹ đi. Coi bà này nè, bà đã cũng muốn tắm lắm rồi nè, mà bà chưa dám nhảy vô thao. Rồi gửi đít chưa? Gửi chim chưa? Qua hết luôn rồi, bơ bơ. Nước hết trơn đi hội luôn. Tắm rồi là nó đẹp không tì vết luôn các bạn ơi. Má đợi tắm cho mày hoài vậy con.
hít thúi ra nha các bạn, thơm sạch sẽ, thơm tho mát mẻ. Rồi, xin chào mọi người.